Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Khi tôi mở quầy hàng, bạn cùng phòng lấy đồ trên quầy hàng của tôi, nhưng cô ta không biết những thứ này là bán cho anh Phil. Lấy đi đồ của anh Phil là phải dùng mạng sống để trả lại. Phải. Tôi là một người bán hàng rong chuyên làm ăn với anh Phil. Hôm nay là ngày anh Phil mở cửa. 11 giờ tối, tôi đến ngã tư gần trường. Vị trí ở đây tương đối xa xôi, hai bên đường có cỏ dại cao bằng người. Không có đèn đường, hầu như không có học sinh nào đi ngang qua. Tôi đặt một bát cơm xuống đất, thắp một cây hương cắm vào giữa bát. Tôi đặt tay lại, lạy cái bát. Đây là lần đầu tiên con gái làm ăn. Nếu có sự chậm trễ, các vị anh Phil đại ca đại tỷ xin vui lòng khoan dung hơn. Sau đó tôi lấy ra một tấm vải đỏ, trên đó có hàng hóa. Tôi có thể cảm nhận được nhiệt độ xung quanh rõ ràng đã giảm xuống. Một số bóng trắng mờ không thật đang lơ lửng trước mắt tôi, từng khuôn mặt từ từ xuất hiện. Một bàn tay trắng bạch cầm lấy cái bát sứ trên mặt đất. Trong lòng tôi rất vui, vội vàng nhiệt tình giới thiệu đến. Chị gái xinh đẹp. Chiếc bát sứ này có từ thời nhà Minh. Tôi thấy cô là người của thời kỳ đó. Đêm này chắc chắn khiến cô cảm thấy như ở nhà. Một tiếng cười kỳ lạ dần dần vang lên. Rõ ràng là chị anh Phil này rất vui. Ngay lúc này, một nhóm người đi về phía gian hàng của tôi. Là bạn cùng phòng của tôi, Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn. Họ nắm tay bạn trai, mặc rất mát mẻ. Hoàng Kiều Kiều đi tới trước mặt tôi vẻ mặt khinh miệt. Đây không phải là con ma nghèo trong phòng ngủ sao? Thiếu tiền đến mức này rồi. Bán hàng lúc nửa đêm, ở đây không có bóng người. Cô bán cho anh Phil à? Hoàng Kiều Kiều đưa chân ra. Đá cái vừa rồi bị anh Phil nhìn thấy. Bát sứ bị cô ta đá lắc một chút. Tiếng leng keng. Không phải tôi nói, khẩu vị của cô cũng quá tệ phải không? Cái này bán cái gì vậy? Trông nó bẩn lắm. Họ cười lớn. Mặt tôi lạnh buốt. Bóng trắng xung quanh càng ngày càng rung chuyển. Tôi nghe thấy vài tiếng cười rất lạnh. Rõ ràng là chị anh Phil không vui rồi. Tôi hét lên, đừng tùy tiện chạm vào. Đây không phải là những thứ cô có thể chạm vào. Hoàng Kiều Kiều sắc mặt khó coi, quay đầu nói với bạn trai, chồng, anh xem cô ta không phải là một cái bát vỡ sao? Bạn trai của Hoàng Kiều Kiều, Hoàng Lỗi, là con trai của hiệu trưởng trường chúng tôi. Lúc bình thường dựa vào hoàn cảnh gia đình mình ưu việt, luôn bắt nạt bạn học. Hoàng Lỗi thô giọng nói, cái bát này bao nhiêu tiền? Chúng tôi mua là được rồi. Thái độ gì vậy? Không phải chỉ là một cái bát vỡ, con tưởng như bảo bối. Tôi cười lạnh, tôi sợ các người có thể mua được nhưng không có mạng để sử dụng. Hoàng Lỗi đỏ mặt, giây tiếp theo hắn lộ ra một nụ cười xấu xa. Lập tức nhanh chóng cầm bát lên, đập mạnh xuống đất. Bây giờ nó bị hỏng rồi, tôi xem cô làm gì? Mặt tôi hoàn toàn chìm xuống. Hoàng Lỗi đắc ý. Thấy tôi tức giận. Đừng nhìn tôi như vậy. Không phải chỉ làm rơi một cái bát vỡ thôi sao? Cái bát này nhìn cũng không giống hàng tốt. Bồi thường cho cô 500 là đủ rồi phải không? Dù sao thì cô cũng nghèo, dẹp trong xã hội. Thứ tôi không thiếu nhất là tiền. Hắn móc ra 500 đồng từ trong túi, ném nó vào mặt tôi. Trước khi một cơn gió âm thổi đến, nó đã bay khắp nơi. Trời tối quá, họ không nhìn thấy cái bát vỡ trên mặt đất, để lộ màu dính, gần như đen. Phản ứng đầu tiên của tôi là hắn chết chắc rồi. Lý Ngạn phát ra tiếng cười. Đại Đóa, nhà cô rất nghèo phải không? Nhanh lên nhặt lên đi. 500 tệ này là chi phí sinh hoạt một tháng của cô phải không? Hắn không biết, một anh Phil lúc này đã đến bên cạnh hắn rồi. Mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào hắn. Tại sao tôi cảm thấy lạnh đột ngột như vậy? Lý Ngạn gây thêm vài câu, nhưng không ai nghe thấy cô ta. Hoàng Kiều Kiều đảo mắt, lại có ý tưởng tôi. Bánh bao này có mùi rất thơm. Tình cờ là bây giờ tôi hơi đói rồi. Đại Đóa cho tôi ăn một cái được không? Tôi lạnh lùng nói, những chiếc bánh bao này đã được đặt trước rồi. Cô không thể ăn người sống ăn thức ăn của người chết. Phải chết. Tại sao tôi không thể ăn? Tôi đưa tiền cho cô còn không được sao? Chỉ mấy cái bánh bao hỏng này của cô tôi đều muốn. Hoàng Kiều Kiều nhanh chóng cướp bánh bao rồi nhét vào miệng. Ngon quá. Hoàng Kiều Kiều trợn to mắt, má phồng lên, nhai điên cuồng. Những người khác đều sửng sốt. Lý Ngạn hoài nghi cũng cầm lên một cái bánh bao. Cắn một miếng, có ngon như vậy không? Nhưng cô ta rất nhanh, cũng giống như ăn được món ngon gì đó. Nuốt vào. Trong một lúc, 4 chiếc bánh bao trên quầy hàng của tôi bị 4 người ăn sạch sẽ. Nhưng họ không biết, khi họ ăn ngấu nghiến, từng khuôn mặt ngây thơ nằm trên vai họ. Vô cùng oán hận nhìn chằm chằm bọn họ. Hoàng Kiều Kiều hài lòng. Cô ta liếm khóe miệng, nhưng không biết, có một tia máu chảy ra từ khóe miệng cô ta. Nhìn mặt cô kìa, tôi tưởng tôi đã ăn món đồ đắt tiền của cô. Được rồi, bánh bao nhiều nhất là 2 hoặc 3 đồng một cái. Tôi sẽ tính cho cô một cái tổng hợp 10 tệ đi. Chúng tôi đã ăn tổng cộng 4 cái của cô. Chuyển cho cô 40 tệ đi.
5 đồng, tôi nhận được chuyển tiền từ Hoàng Kiều trên WeChat. Nhưng tôi trả lại. Cô ta không vui rồi, đại đó. Ý cô là sao? Cảm thấy thiếu. Chỉ mấy cái bánh bao hỏng này thôi, đắt hơn 40 tệ sao? Tôi làm ăn với người chết. Bây giờ các người đã ăn đồ của người chết. Tất nhiên tôi không nên nhận số tiền này. Những gì cô muốn cho không phải là tiền, mà là mệnh các người không sống quá 3 ngày. Có gì muốn nói với gia đình không? Nhanh lên nói sớm đi. Mẹ nó cô nguyền rủa ai? Hoàng Lỗi nóng này. Muốn đánh tôi. Nhưng giây tiếp theo, một bàn tay trắng bệch nắm lấy chân hắn. Hắn ngã xuống đất. Chồng ơi, Hoàng Kiều Kiều kêu. Hông Lỗi ngã một cái mũi xanh mặt sưng tấy. Vừa rồi, hình như có gì đó nắm lấy chân tôi. Tôi chậm rãi muốn xin lỗi. Cũng không cần phải làm lớn như vậy. Hoàng Lôi giận dữ. Xem ra hôm nay chúng ta phải cho con nhóc này một chút bài học. Bây giờ quỳ xuống và xin lỗi chúng tôi còn có thể tha cho cô. Người nói là bạn trai của Lý Ngạn, Từ Cương. Tôi im lặng, chuyện xấu của Từ Cương còn nhiều hơn cả Hoàng Lỗi. Một lần sau khi anh ta cãi nhau với ai đó, lái xe máy làm gãy chân người đàn ông đó. Sau đó người đó chết rồi. Từ Cương chỉ tốn một ít tiền để giải quyết vấn đề này. Đại đó, bình thường ở trường cô luôn rất lạnh lùng. Nếu bức ảnh của cô được lan truyền khắp trường, cô còn có thể như bây giờ không? Từ Cương vừa đưa tay ra liền muốn lột quần áo của tôi, nhưng tay anh ta cứng đờ giữa không trung. Lý Ngạn tiến lên hỏi anh ta có chuyện gì vậy? Tay tôi hình như bị chuột rút rồi, không thể cử động. Tôi cười lạnh, đâu phải là chuột rút, rõ ràng là mấy bàn tay dính đầy cho chết. Kéo anh ta. Hoàng Kiều Kiều hai tay ôm, lắc lắc nói quên đi. Chúng ta về đi. Không biết chuyện gì đang xảy ra, tôi cảm thấy ngày càng lạnh. Cô ta không thấy. Một anh phiêu sắc mặt trắng bệch đang đứng ở bên cạnh cô ta, thổi vào cổ cô ta hết lần này đến lần khác. Mấy người còn lại cũng lạnh lùng run rẩy, nhưng Lý Ngạn và Từ Cương dường như vẫn không hiểu. Trước khi đi, họ lấy đồ trên quầy hàng của tôi, tất cả rơi xuống đất. Tôi vô cảm nhìn chằm chằm vào bóng lưng họ rời đi. Tại sao tôi cảm thấy nặng như vậy? Tôi cũng cảm thấy đau nhức khắp người, họ không thể nhìn thấy, nhưng tôi có thể thấy. Có 4 anh phiêu đang nằm trên lưng bọn họ. Đôi tay trắng bệch nắm chặt cổ họ. Sau khi trở về phòng ngủ, tôi thấy giường của tôi bị người ta đổ một ít chất lỏng không rõ mùi tanh. Ghế cũng được đóng đinh. Các bạn cùng phòng cẩn thận đi tới. Đại đó, tôi ngăn thế nào họ lại cũng không nghe. Hoàng Kiều Kiều và đi Lý Ngạn tới. Cô lại tọc mạch. Cẩn thận, tôi bảo nhà trường hủy học bổng của cô. Lý Khả sợ hãi lập tức cúi đầu. Đại đó, mùi này, có phải nó rất giống với mùi chua nghèo trên người cô không? Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn cười ha hả. Tôi im lặng thay khăn trải giường sạch sẽ. Tôi không muốn tranh cãi với họ, dù sao thì hai người họ cũng sắp chết rồi. Nhưng tôi đi đến phòng nước. Tôi thấy những gì họ làm là quá đáng. Bàn chải đánh răng của tôi có những vết bẩn màu vàng trên đó. Trên đó còn có mùi hôi. Nhìn là bị người ta dùng để lau nhà vệ sinh. Không chỉ vậy, chiếc khăn màu trắng của tôi cũng trở nên bẩn và hôi thối. Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn đi tới xin lỗi. Hóa ra đó là khăn của cô. Tôi tưởng đó là dỉa rách. Đúng vậy, tất cả đều đổ lỗi cho chất lượng khăn cô mua quá kém. Chúng tôi dùng làm dỉa lau rồi. Không tức giận, không tức giận. Bước ra và mỉm cười với họ. Vai có phải càng ngày càng nặng không? Càng ngày càng đau. Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn lập tức mặt kinh hoàng. Sao cô biết? Hoàng Kiều Kiều xoa vai mình. Sắc mặt hơi khó coi. Miệng tôi nhếch lên. Hai người họ mang về đang kéo cổ họ. Khuôn mặt ngây thơ gần như dính vào mặt họ. Nhưng họ không nhìn thấy, chỉ cảm thấy toàn thân chua chát. Tôi đã nói với cô rồi, hãy để gia đình chuẩn bị cho đám tang sớm hơn. Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn lập tức sắc mặt thay đổi lớn. Giây tiếp theo, một cái ly nước thủy tinh đập mạnh vào mặt tôi. Nếu không phải né tránh kịp thời, tôi đoán là đầu tôi sẽ chảy máu. Đại đó, bình thường cô thích giả vờ làm ma. Mấy tuổi rồi mà còn làm tôi sợ với bộ này nữa. Tôi bất đắc dĩ nhếch miệng cười. Nếu cô chân thành cầu xin tôi, có lẽ tôi còn có thể giúp cô. Cầu xin, Hoàng Kiều Kiều. Giống như nghe được chuyện gì cực kỳ buồn cười vậy. Lý Ngạn càng là từ trong lỗ mũi phát ra tiếng hử lạnh. Kiếp sau, vậy thì chúc các người có một giấc mơ đẹp tối nay. Quả nhiên, trong đêm tôi nghe thấy tiếng hét của Hoàng Kiều Kiều. Đau quá, tiếng kêu của Hoàng Kiều Kiều. Nó nhanh chóng thu hút sự chú ý của những người khác. Lý Ngạn bật đèn lên, vội vàng hỏi cô ta có chuyện gì vậy. Hoàng Kiều Kiều mở mắt ra, thở hổn hển. Tôi vừa cảm thấy có người cứ cào tóc tôi. Một lần nữa rất mạnh. Giống như muốn xé hết da đầu của tôi ra. Nói xong cô ta liếc nhìn lên gối. Sau đó sợ hãi thật sự có tóc trên đó. Có người đang kéo tóc tôi. Trên gối của Hoàng Kiều Kiều rải rác một nắm tóc đen. Một số trong đó có máu trên đó. Có thể thấy là bị người ta nhổ tận gốc. Lý Ngạn vẻ mặt sợ hãi.
Có phải cô đang mộng du không? Trong phòng ngủ không thể có người khác. Tôi ngáp, cười tủm tỉm xem kịch. Tôi mơ thấy một người phụ nữ rất đáng sợ. Người phụ nữ đó nằm cạnh giường tôi, kéo tóc tôi hết lần này đến lần khác. Tôi không nhìn rõ mặt cô ta, nhưng lại có thể cảm nhận được cảm giác kinh khủng đó. Cô ta nói tôi lấy đồ của cô ta, chỉ cần trả lại bằng tóc của tôi trước. Hoàng Kiều Kiều toàn thân run rẩy, đột nhiên cô ta như là nghĩ đến cái gì, đại đó. Có phải cô đã làm gì tôi không? Cô đã nói với tôi trước khi đi ngủ, chúc tôi có những giấc mơ đẹp, chắc là cô đã làm gì đó. Hoàng Kiều Kiều xông vào tôi như điên. Tôi dễ dàng né tránh. Tôi chỉ nói một câu thôi. Có lẽ tôi còn muốn chúc cô gặp ác mộng nữa không? Sắc mặt của Hoàng Kiều Kiều rất khó coi. Lý Nhạn an ủi nói Kiều Kiều, ngủ đi. Cô chỉ gặp ác mộng thôi. Mái tóc này có thể là do cô tự nắm lấy. Lý Ngạn nắm bàn tay của Hoàng Kiều Kiều, tay Hoàng Kiều Kiều cũng quấn một ít tóc. Chắc là tôi tự bắt được, chắc là Hoàng Kiều Kiều không nhìn thấy. Vậy anh Phiêu thì nằm trên lưng cô ta, nắm lấy tóc cô ta và nuốt chửng nó. Nửa đêm sau khi tôi đang ngủ say, bị tiếng nhai đánh thức. Âm thanh đó nhai chậm, giống như đang ăn một cái gì đó nhỏ. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy một cái bóng đen nằm trên người Lý Ngạn. Đau quá. Năm giác quan của Lý Ngạn trong giấc ngủ đều nhăn nheo lại với nhau. Rõ ràng là quá đau. Tôi hơi thò đầu ra, sau khi nhìn rõ tình hình trước mắt, không khỏi hít một hơi khí lạnh. Một cái anh Phiêu liền nằm ở bên chân Lý Ngạn, ăn chân trái của Lý Ngạn. Chân trái của cô ta đã sớm biến thành máu thịt. Nhưng cô ta lại làm sao cũng không tỉnh lại được, bởi vì một người đàn ông khác ngồi cạnh đầu Lý Ngạn, che mắt cô ta. Nhưng lão anh Phiêu dường như nhận thấy tôi đang nhìn họ. Họ nhanh chóng quay đầu lại, khuấy miệng lên đến tận tai. Tôi vội vàng rút đầu lại. Cảnh tượng này ngay cả tôi cũng có chút sợ hãi. Nhưng tôi đã khuyên Hoàng Kiều Kiều từ lâu rồi, đừng có động vào đồ của tôi. Đây là của đắng họ tự trồng. Sáng hôm sau, khuôn mặt của Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn suýt nữa thì làm Lý Khả giật mình. Lý Khả trừng to mắt, sao sắc mặt các cô xấu thế? Tôi nhìn thấy khuôn mặt của Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn, bóng tối, rõ ràng là không còn lâu nữa. Lý Ngạn che chân trái của mình, yếu ớt nói cũng không biết tối qua là chuyện gì. Chân này bây giờ đau quá. Lý Khả sợ hãi che miệng Lý Ngạn, sao chân trái của bạn mỏng hơn chân phải nhiều vậy? Chân trái của Lý Ngạn gần như có thể được mô tả là gầy như củi, cả chân khô héo như thể chỉ còn lại xương. Lý Ngạn phát ra một tiếng kêu thê thảm. Chân của tôi. Chuyện gì vậy? Tôi bình tĩnh nhìn cô ta, nói về một con ma đã ăn thịt chân của cô ta đêm qua. Đó là lý do tại sao chân của cô trông như thế này. Cô đã ăn đồ của chúng, đương nhiên phải dùng thứ khác để trả lại. Môi Lý Ngạn run lên hai cái, sắc mặt trắng bệch, hoài nghi nhìn tôi. Hoàng Kiều Kiều cũng phát ra một tiếng hét. Cô ta chạy đến trước gương và khóc vì mái tóc của mình. Tóc trên đầu tôi không còn nữa. Tóc giữa đỉnh đầu của Hoàng Kiều Kiều, tất cả biến mất. Lúc này trông buồn cười và trơn láng. Phải biết, điều Hoàng Kiều Kiều quan tâm nhất là mái tóc của cô ta. Thời gian cô ta dành mỗi ngày để chăm sóc tóc phải mất 1 tiếng. Cho đến lúc này, họ mới bắt đầu tin những gì tôi nói. Rốt cuộc, con người không thể biến thành như vậy trong một đêm. Hoàng Kiều Kiều đi tới trước mặt tôi, lắc nhẹ nói. Những gì cô nói có đúng không? Những thứ trên quầy hàng của cô tối qua thật sự là cho ma. Thấy tôi gật đầu, Hoàng Kiều Kiều vô cùng tức giận trừng mắt nhìn tôi. Được rồi, cô chỉ muốn làm tổn thương chúng tôi thôi. Nếu là cho ma ăn, cô vẫn không ngăn cản chúng tôi. Còn điên hơn cả đá, muốn đánh tôi. Nhưng cô ta vẫn chưa đến gần, chân trái không chịu nổi nữa, lập tức quỳ xuống ngồi trên mặt đất. Tôi mặt không biểu tình nói, thứ nhất, tối qua khi mở quầy hàng, tôi đặc biệt tìm một nơi không có người. Thứ hai, tôi đã nói với cô rồi, nhưng thứ này không thể chạm vào, không thể ăn. Hôm nay là ngày đầu tiên, lửa trên người các cô vẫn chưa bị thổi tắt hoàn toàn. Làm ơn đi, có lẽ tôi có thể cứu mạng các cô. Hoàng Kiều Kiều cắn cắn môi, cô ta nhìn tôi chằm chằm và nghĩ, tôi cầu xin cô, mơ đi, không phải là gặp ma sao? Bố tôi làm kinh doanh, biết nhiều cao nhân. Lý Ngạn, chúng ta không cần cầu xin cô ta, bố tôi sẽ giải quyết chuyện này. Hoàng Kiều Kiều vẫn kiêu ngạo nói. Xong, họ không nhìn tôi một cái liền đi ra khỏi phòng ngủ. Trong phòng chỉ còn lại hai người tôi và Lý Khả. Lý Khả cẩn thận hỏi tôi, họ thực sự có thể xử lý những con ma đó không? Tôi nhún vai, không quan tâm nói, ai biết được. Nhưng không ngờ tôi và Lý Khả vừa đến lớp học, thấy bên ngoài lớp học náo loạn vây quanh một đám người, biểu cảm trên mặt mọi người đều rất hoảng sợ. Trong đám đông tôi thấy Hoàng Kiều Kiều. Cô ta ngồi trên mặt đất, liên tục nôn mửa. Tôi ngửi thấy mùi gì đó từ xa. Mùi máu nồng quá. Tôi thấy Hoàng Lỗi ngồi ở chỗ ngồi. Chỉ có điều đầu hắn đã biến mất. Máu khắp chỗ ngồi. Điều này cũng quá tệ phải không? Tại sao quạt đột nhiên rơi xuống?
Những quạt này là năm nay trường vừa đổi qua. Trước đây bị đuổi ra ngoài, tôi nghĩ là báo ứng. Nghe nói trước đây hắn cưỡng hiếp một cô gái ngoài trường. Cô gái đó nhảy lầu. Cái này là do bố hắn bỏ tiền ra giải quyết. Trong đám đông bàn tán, Lý Khả hoảng sợ kéo tôi. Video đều được gửi đến nhóm trường rồi. Tôi đã mở một cuộc trò chuyện nhóm. Quả nhiên có một đoạn video khi Hoàng Lỗi xảy ra chuyện. Người khác không nhìn thấy, nhưng tôi có thể nhìn thấy tất cả. Một con ma ngồi trên một chiếc quạt quay, ác độc nhìn Hoàng Lỗi. Nó kéo quạt hết lần này đến lần khác. Cuối cùng kéo âm thanh của quạt xuống. Khoảnh khắc tiếp theo máu như mũi tên. Đầu của Hoàng Lỗi rơi xuống đất. Mắt nhìn chằm chằm thật to. Tôi nhíu mày. Về lý thuyết, quỷ không thể giết họ cho đến ngày thứ 3. Nhưng đây chỉ là ngày hôm sau mà thôi. Tôi nhìn kỹ lại hình dáng của con ma trong video. Hóa ra không phải những người tôi nhìn thấy tối qua. Đây là một nữ quỷ với khuôn mặt hoàn toàn xa lạ. Tôi chợt nghĩ ra, Hoàng Lỗi từng gián tiếp giết một cô gái. Tôi sợ con ma nữ này luôn ở bên cạnh hắn. Chỉ là trước đây trên người Hoàng Lỗi rất nặng, cho nên nữ quỷ không dám tới gần. Đêm qua những bóng ma đỏ quấn quanh Hoàng Lỗi đã suy yếu rất nhiều, dương khí của hắn. Vì vậy, nữ quỷ mới có cơ hội trả thù. Tôi thở dài, khi tôi muốn Lý Khả có thể rời đi. Hoàng Kiều Kiều trong đám đông đột nhiên nhìn thấy tôi. Cô ta giận dữ xông tới trước mặt tôi, giơ tay lên và tát tôi. Những người khác vội vàng giữ cô ta lại. Cô ta đã giết chồng tôi, mà đều là cô ta dẫn tới. Hoàng Kiều Kiều oán hận nhìn chằm chằm tôi. Mọi người xung quanh xem, ánh mắt của Hoàng Kiều Kiều trở nên khác thường, như đang nhìn một gã điên. Tôi nghe nói Hoàng Kiều Kiều luôn bắt nạt Tô Nhân. Trước đó, cô ta còn đổ axit sulfuric vào cốc nước của Tô Nhân. May mà Tô Nhân phát hiện ra, đây đã là giết người rồi. Ai bảo họ đều có một người bố giàu có. Hoàng Kiều Kiều trừng mắt nhìn đám người. Đám đông làm cho họ im lặng. Tô Nhân, đừng nghĩ như vậy, tôi sẽ sợ phải cầu xin bạn. Nhưng giây tiếp theo, dưới lâu lại có tiếng ồn ào. Tôi thò đầu ra xem náo nhiệt. Bạn trai của Lý Ngạn Từ Cương cũng không biết nhìn thấy gì, chạy trốn điên cuồng trong đám đông. Có ma trên người tôi. Mọi người không thấy sao? Anh ta trông sợ hãi và điên cuồng. Mọi người xung quanh nhìn anh ta không hiểu sao, giống như đang nhìn một kẻ điên. Chỉ có sắc mặt của Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn màu trắng. Tôi ghé vào tai họ và thì thầm, các cô đoán xem, anh ta đã thấy gì? Hoàng Kiều Kiều run rẩy. Chỉ thấy trên chân Từ Cương treo một bóng ma nam. Gã đó bĩu môi trả lại chân cho tôi. Khoảnh khắc tiếp theo, tiếng gãy xương khủng khiếp vang lên. Từ Cương phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Hai chân của anh ta lại dựa vào trống rỗng mà gãy, xương thậm chí còn lộ ra ngoài. Tất cả mọi người đều bị trước mắt này, sợ hãi nhưng trên mặt Từ Cương, mặc dù vẻ mặt nhanh đau ngất đi, nhưng vẫn đưa tay ra, đột ngột muốn rút xương chân của mình ra. Giết Hoàng Lỗi là chưa đủ, còn giết chết Từ Cương, tôi sẽ đấu với cô. Lý Ngạn điên cuồng chạy về phía tôi, nhưng cô ta nhanh chóng bị đè xuống. Tôi lạnh lùng nhìn họ. Lý Ngạn và Hoàng Kiều Kiều tức khí trên mặt. Nặng hơn, buổi tối Hoàng Kiều Kiều của nhiên mời một số đạo sĩ đến. Những đạo sĩ này ăn mặc rất đúng, trong tay có rất nhiều pháp khí. Hoàng Kiều Kiều kiêu ngạo nói, ai có thể giúp tôi trừ quỷ, tôi sẽ cho 1 triệu. Lý Ngạn cũng theo lên tiếng nói, tôi cộng thêm nửa vạn. Những đạo sĩ kia nghe được lời này, mắt lập tức đều phát sáng. Hoàng Kiều Kiều chỉ vào tôi, cô ta đã mang những con ma đỏ tới. Tôi nhàn nhã uống cà phê sữa, liếc mắt nhìn mấy đạo sĩ này. Một trong số họ đi tới trước mặt tôi, đánh giá tôi một cách khinh thường. Nghe cô Kiều Kiều nói, cô đang làm ăn với ma. Thật lố bịch. Nghề buôn ma, nó đã bị mất từ trăm năm trước. Người phụ nữ có thể làm thương nhân ma, phải có gen của riêng mình và linh khí mạnh mẽ mới có thể làm được. Tôi thấy cô chỉ là một cô gái, cô không phải dùng những pháp thuật xấu xa đó đến bắt nạt cô Kiều Kiều và cô Lý Ngạn đi. Anh ta hừ lạnh một tiếng nói. Tôi thấy hơi buồn cười, nhấm nháp cà phê. Vậy anh có thể nhìn thấy con ma đang chém mắt bạn bây giờ không? Nhưng mà sắc mặt thay đổi rất nhiều. Nhưng giây tiếp theo, anh ta hoảng sợ. Sao tôi không nhìn thấy nữa? Sao lại tối thế? Tôi không thấy gì cả. Anh ta khẩn trương lấy ra các loại hoàng phù, giải theo mọi hướng như không cần tiền. Nhưng anh ta chỉ không nhìn thấy con quỷ đó đang ngồi trên cổ anh ta. Bóng ma mỉm cười che mắt anh ta. Lúc này tất cả đạo sĩ đều hoảng loạn. Cửa sổ mở ban đầu trong phòng ngủ đột nhiên đóng lại. Nhiệt độ giảm rất thấp. Hơi thở của mọi người bốc lên khói trắng. Những đạo sĩ nửa vời này vội vàng lấy hết pháp khí của mình ra. Nào, nhưng khi họ vẫy tay trong đau đớn, họ không thể nhắm mục tiêu. Tôi không vội vàng ăn hạt dưa, một mặt xem kịch biểu tình. Hoàng Kiều Kiều và Lý Ngạn sợ đến mức ôm nhau, mặt trắng bệch. Trong phòng ngủ vang lên một tiếng lại một tiếng khóc của phụ nữ. Lúc này Lý Ngạn đột nhiên nhớ ra một tiếng hét. Chỉ thấy cô ta đột nhiên bị người ta kéo lên, giống như có người đột nhiên nói về mái tóc của cô ta. Lý Ngạn sợ đến mức khóc lóc, vội vàng cầu xin những đạo sĩ kia cứu cô ta. Nhưng những đạo sĩ này bây giờ tất cả đều bị ma che mắt.
tất cả đều đang quay tại chỗ. Hoàng Kiều Kiều nhìn thấy vậy cũng bị dọa ngây ngốc. Kiều Kiều giúp tôi. Hoàng Kiều Kiều, chị em của Lý Ngạn, lúc này đã trốn vào góc rồi. Cô ta căn bản không dám tới gần Lý Ngạn, sức mạnh kéo tóc Lý Ngạn ngày càng lớn. Lý Ngạn bị kéo thẳng vào giữa không trung, chân cô ta rời khỏi mặt đất, la hét trong không khí. Cuối cùng ánh mắt của Lý Ngạn rơi vào người tôi vẫn đang ăn hạt dưa. Cô ta như là nắm được phao cứu mạng. Tô Nhân, tôi sai rồi. Cứu tôi. Tôi bình tĩnh nôn ra vỏ hạt dưa trong miệng. Tầm nhìn, nó rơi vào con ma đang nắm tóc cô ta. Đây cũng là một nữ quỷ, vô tội với khuôn mặt xám xịt. Tôi mơ hồ cảm thấy có chút quen thuộc. Đột nhiên tôi nhớ ra, tôi từng xem ảnh của cô ấy trên diễn đàn của trường. Nghe nói Lý Ngạn lúc đó nghi ngờ cô gái này quyến rũ bạn trai của mình. Vì vậy, gây khó khăn cho các cô gái ở khắp mọi nơi. Thậm chí còn cố ý giết con chó nuôi ở nhà cô gái, làm thành súp thịt chó cho cô gái uống. Cô ta còn ác ý Photoshop đi khắp nơi, tin đồn rằng cô gái là một cô gái tròn trịa. Cuối cùng cô gái không chịu nổi nữa, treo cổ trong trạng thái xuất thần. Nhìn ánh mắt giúp đỡ mà Lý Ngạn ném về phía tôi vô cùng bình tĩnh nói oan quỷ đòi mạng, người lại tránh. Nếu như trước đây các cô thành thật biết sai rồi, tôi có thể cứu mạng các cô. Nhưng bây giờ oan có đầu nợ có chủ, lửa trên người các cô đã bị thổi tắt. Trước đây oan hồn không dám tới gần các cô, tất cả đều đến tìm các cô để đòi mạng. Cứu tôi với, cứu tôi. Lý Ngạn dường như không nghe thấy tôi đang nói gì, ngược lại còn mắng tôi dữ dội. Tôi thở dài và lắc đầu. Giây tiếp theo, cửa sổ bỗng nhiên mở ra. Lý Ngạn bị người ta kéo thân thể, một nửa cơ thể treo trên cửa sổ. Cô ta hoảng sợ hét lên. Cô gái xinh đẹp, đến đây cứu tôi. Hoàng Kiều Kiều thu mình trong góc, cơ thể run như cái dây, hoàn toàn không dám tiến lên. Lý Ngạn còn chưa kiên trì 1 phút, ngay lập tức bị kéo xuống. Tôi nghe thấy tầng dưới có âm thanh của vật rơi xuống đất. Tôi đi đến cửa sổ, nhìn thấy Lý Ngạn tư thế kỳ lạ nằm trong máu đổ, một đôi mắt sợ hãi nhìn chằm chằm gần như nhô ra khỏi mắt. Hoàng Kiều Kiều tận mắt nhìn thấy bộ dạng Lý Ngạn chết thảm, đã sợ tè ra quần rồi. Lúc này cuối cùng cô ta cũng tin lời tôi nói. Cô ta nhìn mấy người vẫn bị quỷ mê, đạo sĩ đi vòng quanh, mặt trắng bệch bò về phía tôi. Tôi biết tôi sai rồi. Tôi không nên lấy bất cứ thứ gì trên quầy hàng của cô. Xin hãy cứu tôi. Hoàng Kiều Kiều ôm chân tôi, nước mũi và nước mắt làm mờ cả khuôn mặt. Tôi lạnh lùng nhìn cô ta không hề lay chuyển. Cô muốn bao nhiêu tiền tôi đều đưa cho cô. Tôi từng nói cô là người nghèo. Tôi ghen tị với cô. Tôi ghen tị vì thành tích học tập của cô tốt hơn tôi, đẹp hơn tôi. Và tôi ghen tị vì mấy đứa ở trường thích cô. Tôi thực sự biết sai rồi. Tôi không nên bắt nạt cô. Cứu tôi với. Tôi thực sự không muốn chết. Tôi sẽ không bao giờ làm thế nữa. Tôi sẽ là một người tốt. Hoàng Kiều Kiều khóc lớn. Tôi cau mày, ngạc nhiên một hơi. Mặc dù Hoàng Kiều Kiều rất đáng ghét, nhưng đó là một sinh mạng. Tôi nhận thấy 2 cái trên vai cô ta. Lửa đã bị ma quỷ thổi tắt rồi. Vô số khuôn mặt trắng bệch hiện lên xung quanh cô ta, nhìn chằm chằm vào ngọn lửa cuối cùng trong ấn đường của hắn. Nếu cô chân thành trục tội, tôi dạy cô một cách. Từ bây giờ, cô sẽ đối xử với tất cả những người cô đã bắt nạt, xin lỗi và bồi thường. Và 12 giờ tối nay, chuẩn bị gấp 10 lần số cống phẩm đặt ở ngã tư đường, để bù đắp cho những hồn ma. Hoàng Kiều Kiều nghe thấy tiếng đầu như gà con mổ cơm. Tôi sẵn lòng, nếu tôi có thể sống sót, tôi sẽ làm bất cứ điều gì. Tôi thay đổi giọng nói, nhưng điều kiện tiên quyết là cô không thể có một khoản nợ. Nếu không tôi cũng không thể cứu cô. Hoàng Kiều Kiều trong mắt lóe lên một tia chột dạ, nhưng rồi nhanh chóng gật đầu. Sau khi đi, phòng ngủ lại khôi phục lại. Hoàng Kiều Kiều thật sự sợ hãi, như tôi đã nói. Xin lỗi từng người từng bị chính mình bắt nạt, và hứa hẹn không tốt, nhưng những người từng bị cô ta bắt nạt, tất cả đều không mua tài khoản của cô ta. Dù sao những gì Hoàng Kiều Kiều từng làm, thật sự là ghê tởm. Hoàng Kiều Kiều cuối cùng cũng chịu đựng được đến 12 giờ tối. Đến ngã tư trước cổng trường, tôi đi theo cô ta. Đêm im lặng kinh khủng. Hoàng Kiều Kiều làm theo lời tôi nói, sẵn sàng gấp 10 lần cống phẩm. Như vậy có được không? Cô ta run rẩy hỏi. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt cô ta. Bạn có chắc là bạn không giống họ? Trên người có nợ nần không? Hoàng Kiều Kiều nhanh chóng gật đầu. Tôi chỉ thích bắt nạt thôi. Tôi chưa bao giờ để ai chết. Tôi thấy cô ta chắc chắn như vậy. Buộc mở cửa địa ngục. Cửa quỷ đóng lại. Vô số bóng trắng dày đặc xuất hiện. Vật phẩm đặt trên mặt đất đang giảm với số lượng đáng kinh ngạc. Vô số quỷ đang cướp đoạt cống phẩm trên mặt đất. Hoàng Kiều Kiều mặc dù không nhìn thấy những quỷ này, nhưng cô ta có thể thấy sự cống nạp đang giảm dần. Cô ta thở phào nhẹ nhõm. Họ có tha thứ cho tôi không? Tôi lắc đầu, chỉ vào lưng của Hoàng Kiều Kiều. Trên lưng cô ta nằm trên mấy cái mặt cực kỳ đáng sợ. Nhưng đứa trẻ này đang khóc rất to. Cô có chắc là bạn không có nợ nần? Hoàng Kiều Kiều khuôn mặt nhất trí. Tôi thấy lửa trong ấn đường của cô ta cũng tắt. Khoảnh khắc tiếp theo, những đứa trẻ này có những nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt. Họ mở miệng, răng sắc nhọn, cắn máu thịt trên người Hoàng Kiều Kiều. Hoàng Kiều Kiều không nhìn thấy, la hét nói Tô Nhân.
có gì đó đang cắn tôi. Một miếng thịt có máu và da, bị giật mạnh khỏi chân Hoàng Kiều Kiều. Hoàng Kiều Kiều đau sắp ngất đi. Tô Nhân, đồ lừa đảo chết tiệt, không phải cô nói họ đã tha thứ cho tôi sao? Hoàng Kiều Kiều vô cùng độc ác nhìn chằm chằm vào tôi. Mặt tôi lạnh một cách kỳ lạ, có lẽ họ đã tha thứ cho cô. Nhưng cô cũng nói dối tôi, trên người cô không chỉ có một món nợ bất công. Những anh linh này sợ rằng trước khi chết đều là bị cô giết chết. Họ đến để giết cô. Nhìn thấy cảnh máu thịt bay ngang qua trước mắt, tôi không thể không quay lại. Hoàng Kiều Kiều mới đầu còn có thể mắng tôi nữa, nhưng sau đó giọng nói của cô ta càng ngày càng yếu đi. Cuối cùng, tôi không nghe thấy gì cả. Tôi quay lại, nhìn thấy đôi mắt của Hoàng Kiều Kiều mở to, trên người sớm đã không còn một miếng thịt hoàn hảo, trên mặt đất toàn là thịt vụn và máu. Rất sốc, những anh linh kia trên người đột nhiên bị ép đến ánh sáng vàng bao phủ. Sau đó mãn nguyện bò về phía cửa quỷ, cuối cùng cửa từ từ đóng lại, biến mất trong tầm mắt của tôi. Tôi thở dài và lắc đầu. Sau đó trở lại trường. 3 ngày sau, cuối cùng tôi cũng biết nguồn gốc của những anh linh này trên người Hoàng Kiều Kiều. Cảnh sát ở trong vườn nhà Hoàng Kiều Kiều tìm thấy hài cốt của 3 đứa trẻ. Thì ra, Hoàng Kiều Kiều luôn sợ hãi đứa con do mẹ kế sinh ra, cướp đoạt địa vị trong lòng bố cô ta, cho nên mỗi lần đều thừa dịp mẹ kế không chú ý, lén giết trẻ em. Nghe nói có một đứa trẻ chết thảm nhất là Hoàng Kiều Kiều cố ý ném vào đống chó hoang. 2 đứa trẻ khác cũng đều là bị Hoàng Kiều Kiều cố ý chết đuối. Nghe nói trước đây, Hoàng Kiều Kiều không cho người ngoài quản lý khu vườn, cho nên ngay cả bố cô ta cũng không ngờ tới con gái mình lại có thể độc ác như vậy. Cảnh sát có thể tìm thấy thi thể là bởi vì mẹ kế của Hoàng Kiều Kiều đột nhiên nghe thấy trong vườn có tiếng khóc của trẻ con, lúc này mới báo cảnh sát. Sau khi chính thức kết thúc, Lý Khả và tôi cũng được chỉ định vào ký túc xá mới. Bạn cùng phòng mới thân thiện, chúng tôi rất hợp nhau vui vẻ. Tôi cũng bắt đầu bận rộn mỗi ngày, đi chuẩn bị sản phẩm cho lần giao dịch tiếp theo. Sau tất cả, tôi vẫn phải duy trì danh tiếng của mình ở phía dưới. Hết.